Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Này Lulu, đang làm cái gì đấy? Tôi đang tìm các bên quan tâm đến công ty của tôi không ạ? Để làm cái gì? Thì để thỏa mãn điều khoản 4.2 như hôm trước ông dạy ấy. Cơ mà cũng khó phết không ạ? Ông có cao kiến gì giúp tôi không? Ô, tôi thấy ông ngồi một mình để vẽ ra các bên quan tâm như thế này thì không ăn thua đâu. Phải có các phương pháp cụ thể thì mới làm được chứ. Thế á? Sao ông nói sớm? Làm tôi mất mấy ngày mấy đêm để ngâm cứu mà chưa ăn thua gì cả. Ok, vậy thì ngày hôm nay video này tôi sẽ nói cho ông và mọi người về một kinh nghiệm xương máu của tôi khi đi tìm giải pháp thỏa mãn yêu cầu 4.2 nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Để thỏa mãn 4.2 thì đương nhiên ông phải hiểu rõ 4.2 yêu cầu chúng ta phải làm gì rồi. Trong video trước tôi đã nói về điều đó. Thế ông còn nhớ gì về yêu cầu 4.2 không? À, cái đó đơn giản. 4.2 nó yêu cầu đơn giản lắm. Xác định được các bên quan tâm, rồi sau đó xác định bên quan tâm đó có nhu cầu và mong muốn gì là được. Đúng vậy. Cơ mà còn một điều nữa. À, nó còn yêu cầu ta phải theo dõi và xem xét nữa phải không? Đúng rồi. Cơ mà La ơi, sao ông viết tắt là IP với cả RIP nhỉ, hay ZIP thế này? Đáng nhẽ bên quan tâm phải là BQT chứ, sao lại IP? Thế ông có muốn hội nhập quốc tế không? Có chứ. Việt Nam mới ký được các hiệp định quốc tế lớn như EWTA. Bây giờ thì phải vươn ra tầm quốc tế thì mới ăn thua không ạ? Vậy thì IP chính là cách gọi quốc tế đấy. Còn BQT như ông nói thì chỉ là cách gọi Việt hóa mà thôi. Nó là gì vậy? Đó là tiếng Anh của bên quan tâm, Interested Party, viết tắt là IP. Thế còn từ viết tắt ZIP, sao tôi thấy nó giống mấy cái từ mà khi ai đó chết ở bên Tây ấy, người ta hay dùng từ ZIP này ZIP kia ấy. Không phải. Phần tiếp theo đó là nhu cầu và mong đợi của bên quan tâm. Thì đó là Requirement of Interested Party, và sẽ viết tắt là RIP. Chết thật, ông Lulu này làm về ISO mà chỉ biết thuật ngữ tiếng Việt mà không biết thuật ngữ tiếng Anh này thì nguy hiểm lắm. Sao mà nguy hiểm? Vì tiêu chuẩn Việt Nam ISO 9001 thì cũng chỉ là bản dịch từ phiên bản tiếng Anh ISO 9001 mà thôi. Cho nên ý nghĩa của tiêu chuẩn và dụng ý của tác giả sẽ đúng đắn nhất ở phiên bản gốc, phiên bản tiếng Anh. Ôi, thế thì tôi phải làm thế nào bây giờ? Không sao, cứ bình tĩnh. Trong các video của tôi sẽ cố trau dồi cho mọi người các kiến thức bằng tiếng Việt và kết hợp với các thuật ngữ bằng tiếng Anh nữa. À, nhưng ngày hôm nay tôi học được từ IP và từ ZIP này rồi phải không? Đúng vậy. Trở lại với chủ đề ngày hôm nay nào. Mà chém gió ác quá đấy. Bây giờ thì chuẩn chỉnh rồi. Mỗi cái gạch đầu dòng này sẽ tương ứng với một câu hỏi who, what và how. Sao tôi thấy ông hay đặt các câu hỏi who, what, when, where trong các video thế nhỉ? Thế ông có thấy dễ hiểu không? Có, thế mà thứ đơn giản hơn nhiều. Đấy là phương pháp 4W1H. Phương pháp này rất phổ biến và hiệu quả khi giải quyết và phân tích vấn đề. Nếu ông muốn học phương pháp này thì tôi sẽ làm một video sau để chia sẻ nó. Còn ở đây ta tập trung vào giải quyết 4.2 này đã. Ok, trở lại với 4.2 này đi. Ông đặt ra 3 câu hỏi who, what và how ở đây thì ta làm gì nữa? Thì nếu ông trả lời được 3 câu hỏi này thì chắc chắn sẽ thỏa mãn điều khoản 4.2 rồi. Ok, bắt đầu ở câu hỏi who đi. Để trả lời được câu hỏi who này thì chắc chắn là người rồi chứ không phải vật. Người ở đây cụ thể là các cơ quan, tổ chức, đoàn thể, hay tiếng Anh gọi là party. Party á? Ý là tiệc tùng à? Không, party có hai nghĩa là tiệc tùng nhưng cũng có nghĩa là cơ quan, tổ chức. Và ở đây chúng ta phải dùng nghĩa là cơ quan và tổ chức. Tâm hồn tôi hơi trẻ trâu tí. Và chúng ta sẽ chia ra là bên quan tâm nội bộ và bên quan tâm bên ngoài. À, tôi nhớ video trước ông liệt kê ra rồi, cũng khá nhiều đấy. Đúng vậy, bạn có thể nhìn vào danh sách này. Có rất nhiều các bên quan tâm nội bộ và bên ngoài.
Như là bên nội bộ thì sẽ là nhân viên công đoàn, lãnh đạo rồi các đoàn thể. Còn bên quan tâm bên ngoài sẽ là các cơ quan, chính quyền, cộng đồng, dân cư, vân vân và vân vân. Như thế là xong rồi phải không? Chưa xong đâu. Hả? Bây giờ phải làm gì nữa? Cứ tưởng xong rồi. Chắc ông và mọi người nghĩ là tới bước này là xong. Thế là chuyển bước tiếp theo hả? Đúng rồi, chứ còn gì nữa. Nếu dừng ở đây thì sẽ có nhiều bên quan tâm lắm. Nhiệm vụ tiếp theo là phải xem xét thằng nào là thằng quan trọng, thằng nào là ít quan trọng. Liệt kê ra hết thì dễ. Cơ mà để một đống như thế này mà dùng thì không hợp lý chút nào. Phải phân loại chúng để sau còn có đối sách phù hợp. Phân loại bằng cách nào? Thì dùng bảng PI. PI á? Là tiếng Tây hay tiếng Tàu đấy? Là tiếng Anh. PI tức là cách đọc tiếng Anh của chữ P và chữ I này này. Hoặc là một cách gọi khác đó là bảng ảnh hưởng và liên quan. Thế bảng PI này dùng thế nào? Tò mò quá. Bây giờ lấy giấy bút ra, kể cho tôi như sau. Có hai trục, trục P và trục I. P là từ viết tắt của power, nghĩa là sức mạnh, sức ảnh hưởng của bên quan tâm tới hệ thống chất lượng của tổ chức. Chữ I viết tắt cho từ interest, nghĩa là quan tâm, liên quan của bên quan tâm tới tổ chức. Trục P và I chạy dọc từ thấp đến cao. Bây giờ cứ tâm điểm mà ông vẽ đường thẳng ra, chúng giao nhau và chia bảng PI này thành 4 vùng: vùng A, vùng B, C và D. Vùng A có nghĩa là giám sát và theo dõi chặt chẽ. Vùng B có nghĩa là liên tục làm hài lòng. Vùng C là vùng giữ liên lạc, thông tin. Và cuối cùng vùng D giám sát bình thường, không phải tốn công sức nhiều. Ok, tôi vẽ xong rồi. Bây giờ phải làm gì tiếp theo? Bây giờ bạn bỏ các bên quan tâm của bạn vào đây. Mình lấy ví dụ nhé. Đối với người lao động thì P của họ cao hay thấp đối với hệ thống quản lý chất lượng của tổ chức của bạn? Cao chứ. Người lao động là người trực tiếp tạo ra sản phẩm đấy. Mà sản phẩm chính là linh hồn của công ty rồi. Ok, vậy thì kẻ một đường thẳng từ P ở mức độ cao sang. Thế còn mức độ quan tâm Y thì sao? Cũng cao không ạ? Họ là người làm việc, ăn ở công ty, nhận lương từ công ty để trang trải cuộc sống. Thì Y ở đây cũng phải cao. Ồ, vậy thì vẽ tiếp đường thẳng Y ở phía mức cao này lên. Giao của chúng ở đâu thì đó chính là bên liên quan nằm ở vùng đấy. Vậy là như bạn thấy, bên quan tâm, người lao động của chúng ta ở vùng A rồi. Và tổ chức phải giám sát và theo dõi chặt chẽ những nhu cầu mong đợi của họ. Và bạn cứ làm tương tự đối với các bên quan tâm liệt kê vừa nãy, thì bạn sẽ xác định được các mức độ PI của tất cả các bên quan tâm này. Và khi xác định được tất cả các mức độ của các bên quan tâm này thì bạn sẽ dùng để xử lý các bước tiếp theo. Vậy là bạn đã trả lời được câu hỏi who rồi một cách đầy đủ và có phân loại. Bây giờ chúng ta chuyển qua câu hỏi tiếp theo, đó là câu hỏi what. Tức là các bên quan tâm của bạn vừa xác định được vừa rồi. Còn bây giờ thì phải xác định được họ muốn gì, cần gì và có nhu cầu gì. Làm thế nào để tôi biết được họ muốn gì nhỉ La? Tôi gọi điện, nhắn tin à? Nhắn tin gọi điện suốt ngày họ ghét cho ấy. Đương nhiên là tùy từng đối tượng mà bạn có thể tiếp cận phương thức phù hợp, tần suất phù hợp để có được những thông tin mà các bên quan tâm mong muốn. Cơ mà mình sẽ chia sẻ theo kinh nghiệm cá nhân của mình ở tổ chức mình. Sau khi xác định được danh sách who, ai là bên quan tâm rồi, thì bạn phải xác định thêm một câu hỏi who nhỏ nữa ở giữa câu hỏi who và what này. Who này có nghĩa là ai sẽ là người chịu trách nhiệm làm đầu mối liên lạc, hay tiếng Anh gọi là contact point, chủ yếu với các bên quan tâm đó. Sau đó bạn chỉ cần làm việc với các contact point này thì sẽ tìm ra được các nhu cầu và mong đợi cần phải biết thôi. Lấy ví dụ cụ thể đi La. Ví dụ bên quan tâm là nhân viên công ty nhé. Công ty mình sẽ có một nhân viên bên mảng chính sách là contact point, chuyên thu thập thông tin mong muốn của người lao động theo tần suất hàng tháng thông qua các cuộc khảo sát và phỏng vấn. Còn đối với bên quan tâm là truyền thông chẳng hạn, thì công ty mình có một anh bên bộ phận marketing đảm nhiệm, là người đại diện và thông tin chính thống nhất của công ty đối với truyền thông, tin tức.
Và đối với các bên quan tâm còn lại, mình sẽ phân bổ các content point tương ứng. Và khi lúc nào mình cần các thông tin như nhu cầu và mong đợi của các bên quan tâm ấy, thì chỉ cần họp với các content point này là ok ngay. Ồ, phương án hay đấy. Thế còn câu trả lời cho câu hỏi how thì làm thế nào để theo dõi và xem xét? Phần này thì mình sẽ bỏ qua. Sao lại bỏ qua? Vì tương tự như phần 4.1, nếu các bạn đã xem video trước của mình thì mình cũng bỏ qua. Vì các phần sau của bộ tiêu chuẩn ISO 901 này sẽ có các điều khoản thỏa mãn cover lên cái điều khoản theo dõi và xem xét này. Vì vậy, nếu như bạn đã trả lời được các câu hỏi who và what đầy đủ thì sẽ thỏa mãn được 4.2 này. Như vậy là mình đã trình bày xong phương ứng và cách giải quyết 4.2 này rồi. Một lưu ý ở đây là đừng bao giờ làm việc một mình. Tự ngồi một mình và vẽ ra các bên quan tâm cho 4.2 này là một điều không phù hợp. Hãy làm việc theo nhóm và các thành viên nhất quyết phải là những người phụ trách ở mảng đối nội và đối ngoại của công ty. Do vậy, họ sẽ hiểu được rất rõ nhu cầu và mong đợi của các bên quan tâm, nội bộ lẫn bên ngoài. Đây là kinh nghiệm xương máu mà mình đúc rút ra từ quá trình làm việc. Mình mong nó sẽ giúp ích cho các bạn. Mình sẽ làm các video tiếp theo để giúp các bạn nhận thức và đưa ra các giải pháp cho các điều khoản ISO 901 nữa. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video đấy. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.